Can you blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. And I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. Nụ cười thể hiện được cái sự hạnh phúc, sự quan tâm của tôi đối với gia đình hay là sự nhiệt huyết đối với công việc, và cũng như là cái sự hạnh phúc mà tôi cảm nhận được từ cái sự quan tâm của những người xung quanh. Khi vui thì người ta sẽ cười, nhưng đôi khi khi cười thì mình cũng lại được vui lên. Khi mà tôi cười tôi cảm thấy là thoải mái hơn. Với tôi thì nụ cười chính là 10 thang thuốc bổ. Mình luôn tận dụng để cười mọi lúc mọi nơi. Thì khi mà chúng ta cười thì chúng ta sẽ cảm thấy tinh thần của chúng ta rất là thoải mái. Chúng ta có thể tái tạo lại được chính cái năng lượng của mình để làm việc tốt hơn. Nó sẽ tạo cho mình cái sự dễ chịu đối với lại khi mà giao tiếp với những người xung quanh. Mình vui vẻ, thoải mái hơn trong cuộc sống. Thì nụ cười rất có ý nghĩa trong cuộc sống với tất cả mọi người. Tôi hoàn thành chỉ tiêu tôi sẽ cười rất tươi. Khi mình cười thì mình cũng sẽ lan tỏa niềm vui và niềm hạnh phúc của mình đối với tất cả mọi người. Chỉ cười để gây cảm tình với khách hàng, với những người xung quanh. Khi mà tôi nghĩ về một cái gì vui thì thông thường là tôi cũng sẽ cười. Khi nào mà ra một sản phẩm cái chi nhánh đều hài lòng khiến tôi rất vui. Cần nhiều khi cười cũng vì là được xếp khen, khi được tăng lương chẳng hạn, mình cảm thấy vui thôi, đem lại những hạnh phúc cho những người khác nữa. Nụ cười sẽ giúp tôi xinh tươi hơn trong mắt của người khác. Hàng ngày đi làm được gặp những đồng nghiệp rất là vui tính khiến tôi cười. Những cái chuyện vui hay là trước thềm của cuộc thi, tôi chúc tất cả các Sea Bankers mỗi một người đều có một cái niềm vui riêng của chính bản thân mình, cũng như là niềm vui chung trong công việc, và tất cả những cái niềm vui, sự hạnh phúc đó sẽ được toát lên qua nụ cười của các bạn.